Xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Cà phê mô hình giấy. Hôm nay chúng ta hãy cùng làm một chú vẹt màu vàng với bé Su nhé. Clip trước bé đã làm một chú chim vẹt xám đầu vàng. Các bạn có thể xem lại hướng dẫn trong video trước. Và bây giờ chúng ta hãy cùng làm chú chim vẹt màu vàng nào. Đây là những hình ảnh của chú chim vẹt vàng Lovebird. Để làm mẫu mô hình chim vẹt vàng này chúng ta chỉ cần một tờ giấy A4 thôi và một tờ hướng dẫn. Các bạn có thể tải file về để làm bên dưới cái phần mô tả của clip nhé. Còn đây là tờ hướng dẫn chi tiết của mô hình. Đầu tiên chúng ta sẽ cắt mảnh thứ nhất ra. Tiếp đến chúng ta dùng một cây nhíp hoặc thước hoặc dao kẻ niếp để gấp cái niếp dán. Sau đó chúng ta tô mép để cho mô hình trông đẹp và liền lạc hơn. Chúng ta dùng ít keo dán để dán mảnh ghép thứ nhất lại. Các bạn có thể dùng keo sữa sẽ mau khô và dễ dán hơn. Xong mảnh thứ nhất, tương tự chúng ta cắt rời và làm tiếp mảnh thứ hai. Chúng ta ráp mảnh số 1 và số 2 lại sẽ cho ra chiếc đầu chim. Tiếp đến là phần thân.
Và sau cùng, chú chim vẹt vàng của chúng ta cũng đã hoàn thành. Mẫu mô hình này rất là dễ, ai cũng có thể làm. Chỉ cần một tờ giấy A4 với 4 mảnh ghép thôi. Các bạn có thể tải về để làm bên dưới cái phần mô tả của clip nhé. Ngoài chiếc chim vẹt xám clip trước đó, giờ chúng ta đã có thêm chú vẹt vàng. Clip sau mình sẽ làm một đôi chim vẹt tình yêu hôn nhau trên một cái nhành cây. Các bạn nhớ đón xem nhé. Các bạn muốn mình làm thêm những cái mô hình về thể loại và chủ đề gì, hãy để lại nhận xét bên dưới nhé. Đừng quên bấm đăng ký, bấm chuông kênh mình. Cảm ơn tất cả các bạn đã xem. Hẹn gặp lại các bạn trong các clip hướng dẫn tiếp theo.